Bây giờ mình sẽ thực hiện móc vòng tròn ma thuật với 2 vòng. Ấn 2 vòng lên tay. Một, hai, mình đã quấn được 2 vòng. Bây giờ kéo cái sợi len bên này qua, lên 2 bính. Mình đã tạo được một vòng tròn. Bây giờ mình sẽ móc 14 mũi kép vào vòng tròn này. Một mũi kép. Mình sẽ đánh dấu lại vị trí mũi đầu tiên ở đây. Tiếp tục móc 13 mũi kép vào vòng tròn. Bây giờ mình sẽ rút dây để vòng tròn nhỏ lại. Mình sẽ cầm cái đầu dây này, rút một chút xíu thôi. Rút một chút xíu thôi. Ở giữa đây mình sẽ thấy có một cái sợi dây nó căng ra. Bây giờ mình sẽ rút cái sợi dây này. Tiếp tục rút cái sợi dây này. Rút sợi dây này cho cái sợi dây còn lại ở trong này nó nhỏ lại. Rút cho đến khi không rút được nữa. Vòng tròn nhỏ lại rồi. Bây giờ mình rút tiếp cái đầu đây. Bây giờ cái vòng tròn nó đã nhỏ lại rồi. Mình sẽ tiến hành trượt mũi vào vị trí đánh dấu để kết thúc hàng 1. Trượt vào đây. Mình đã kết thúc được hàng 1. Bây giờ tại đây mình sẽ tiếp tục móc hàng 2. Lên 2 bính. Móc một mũi kép vào cái mũi mình vừa mới lên. Cái vị trí lúc nãy mình trượt, một mũi kép. Đánh dấu cái mũi này lại. Tiếp tục móc thêm một mũi kép vào vị trí lúc nãy. Như vậy thì mình có 2 mũi kép, móc vào một chân móc dưới đây. Tương tự cho các mũi còn lại, mình sẽ móc 2 mũi kép vào các mũi kế tiếp. Một, 2, mình sẽ thực hiện trượt mũi vào vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng 2. Trượt mũi vào đây. Bây giờ mình sẽ bắt đầu hàng thứ 3. Mình cũng sẽ lên 2 bính. Móc một mũi kép vào cái chân vị trí lúc nãy vừa mới lên. Đánh dấu cái mũi này lại. Ở hàng thứ 3 mình sẽ móc một mũi kép, một mũi tăng cho hết hàng. Bây giờ ở đây mình đã có được một mũi kép. Tiếp theo mình sẽ móc vào cái mũi kế tiếp đó là một mũi tăng, là có 2 mũi kép. Móc 2 mũi kép vào cái mũi kế tiếp đó. Hai mũi kép, một mũi kép,
một mũi kép tăng. Bây giờ mình sẽ lặp lại các bước này cho hết vòng tròn. Một mũi kép, một mũi kép tăng, sau khi móc xong hàng 3 thì mình cũng thực hiện trục mũi vào vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng. Tại đây mình lên 2 bính. Ở hàng thứ tư thì mình sẽ móc theo công thức một mũi kép, một mũi kép tăng, một mũi kép. Bây giờ mình sẽ móc một mũi kép vào vị trí chân của bính lúc nãy mình mới lên, đánh dấu lại cái mũi này. Ở mũi kế tiếp mình sẽ thực hiện 2 mũi kép, tức nghĩa là mũi kép tăng, hai kép. Ở mũi kế tiếp mình sẽ thực hiện một mũi kép. Bây giờ mình sẽ lặp lại cụm này cho hết hàng 4. Một mũi kép, một mũi kép tăng, một mũi kép, một kép, mũi kép tăng, một mũi kép. Sau khi móc xong hàng 4, mình cũng thực hiện trượt mũi vào vị trí đã đánh dấu để kết thúc hàng. Bây giờ tại đây mình sẽ lên một bính và thực hiện rút len và cắt len. Mình sẽ dùng len màu đỏ để móc phần viền. Mình sẽ trượt mũi vào vị trí ở đây. Kéo len qua, thực hiện một mũi trượt. Tại đây mình sẽ lên một bính, móc vào cái chân trượt lúc nãy, vị trí trượt lúc nãy, một mũi đơn. Đánh dấu lại cái mũi ở đây. Ở hàng này mình sẽ thực hiện móc theo công thức một đơn, một mũi đơn, một mũi đơn và một mũi tăng. Tức nghĩa là có 3 mũi đơn và một mũi tăng ở đây. 1, 2, 3, một mũi tăng ở đây. Ở đây mình móc được một mũi đơn rồi. Bây giờ mình sẽ móc tiếp tục vào cái mũi kế tiếp một mũi đơn nữa. 2 mũi đơn. Tiếp theo 3 mũi đơn. Ở cái mũi kế tiếp mình sẽ móc 2 mũi đơn vào đó, được gọi là một mũi tăng. 2 mũi đơn vào đây. Như vậy mình sẽ có ở đây 1, 2, 3 mũi đơn. Ở vị trí này sẽ có 2 mũi đơn là một mũi tăng. 1, 2, 3 mũi đơn, một mũi tăng. Mình sẽ lặp lại cụm này cho hết vòng tròn. 1, 2, 3 mũi đơn và một mũi tăng. Sau khi móc xong hàng thứ 5, ở cái mũi cuối cùng này mình sẽ không thực hiện trượt, mình sẽ may vào để cho
cái chỗ nối này nó đẹp hơn. Thì khi mình móc xong cái mũi căng ở đây, mình sẽ cắt len, lấy một cái đoạn dài kéo ra, mình sẽ cắt ở đây. Đâm kim vào đây, quay kim lại đâm vào cái mũi lúc nãy. Cái mũi mình mới vừa may là nó như thế này. Bây giờ giấu len và cắt len. Bây giờ mình sẽ lấy len màu nâu để làm phần cuốn, chập đôi sợi len lại dài khoảng một đoạn như thế này. Mình lấy một đoạn len như thế này, đâm kim vào một cái mũi bất kỳ ở trên cái viền màu đỏ, lấy len kéo qua đến đây. Tại đây mình sẽ thực hiện giữ một sợi len, giữ như là lúc mình móc, mình giữ như vậy. Cái sợi len ở dưới đây mình sẽ thực hiện bắt qua đầu kim, bắt qua như thế này, dùng ngón trỏ bên phải giữ lại, mình sẽ giữ như vậy. Thì ở trên kim là đang có 2 vòng dây. Bây giờ mình sẽ kéo cái sợi len căng này kéo qua hết 2 vòng dây ở đây, là mình đã thực hiện được một lần một mũi đây. Bây giờ mình sẽ móc tiếp một mũi nữa, bắt cái sợi dây ở bên dưới, bắt qua đầu kim, có 2 vòng rồi. Bây giờ kéo cái sợi len căng ở trên qua 2 vòng, thực hiện được 2 mũi. Bây giờ mình làm tương tự thêm 2 mũi như vậy nữa. Mình làm đến 4 mũi, 1 2 3 4 là mình dừng. Mình sẽ thả len ra. Tại đây mình sẽ kéo hết 2 sợi len qua cái vòng đang có ở trên kim, kéo hết qua để mình thực hiện rút lại. Mà mình sẽ cắt một đoạn, trừ một đoạn ở đây, cắt ở đây. Mình đã móc xong phần cuốn. Bây giờ mình sẽ dùng len màu xanh để móc lá. Mình sẽ lên 7 bính. Quay đầu móc vào cái bính thứ 6 ở đây, một mũi đơn. Mình sẽ đánh dấu cái mũi mình vừa móc được ở đây. Tiếp tục mình sẽ móc 4 mũi đơn vào các bính tiếp theo. Hai, 3, 4. Ở đây mình còn một cái bính cuối cùng ở đây. Mình sẽ móc vào cái bính này 3 mũi đơn. 1 2 3. Giờ mình móc tiếp tục 4 mũi đơn vào
các mũi đối diện ở phía bên này. 4 mũi đơn, 1 2 3 4. Ở cái mũi cuối cùng ở đây mình sẽ móc một mũi đơn, bây giờ mình thực hiện trượt mũi vào vị trí đã đánh dấu để kết thúc. Trượt vào đây, mình lên một bính, rút len và cắt len. Phần này là phần đỉnh của lá, phần này thì mình sẽ may vào trái táo. Mình sẽ dùng tiếp sợi len màu nâu để may hạt ở đây. Mình đã hoàn thành xong lót ly hình trái táo. Mình sẽ móc theo công thức một mũi kép, một mũi kép tăng và một mũi kép. Mình lặp lại cụm này 6 lần. Bây giờ tại đây mình sẽ lên 2 bính, móc vào chân bính vừa mới lên lúc nãy một mũi kép, ở mũi tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép tăng, tức nghĩa là 2 mũi kép vào cùng một chân móc. 1 2. Ở mũi tiếp theo mình sẽ móc một mũi kép. Mình sẽ lặp lại cụm này thêm 5 lần nữa. Một mũi kép, một mũi kép tăng, một mũi kép. Sau khi đã móc được 6 lần của cụm một kép tăng, một kép, tại đây mình sẽ móc vào cái mũi kế tiếp một mũi kép tăng. Ở mũi tiếp theo mình sẽ móc mũi kép đôi tăng, lấy len qua kim 2 lần, đâm kim vào mũi kế tiếp, kéo len qua. Bây giờ trên kim có 4 vòng dây, mình sẽ lấy len qua lần lượt 2 vòng, lấy len thêm một lần nữa qua 2 vòng, lấy thêm một lần nữa qua 2 vòng. Mình đã thực hiện được một mũi kép đôi. Bây giờ mình sẽ thực hiện thêm một mũi kép đôi vào cùng chân móc đó.
tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi kép đôi vào mũi kế tiếp. Mũi ở đây mình sẽ thực hiện một mũi kép đôi như lúc nãy. Mình đã hoàn thành được một nửa của trái dâu. Bây giờ mình sẽ lặp lại các mũi đối xứng với cái nửa mình đã móc ở đây. Tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi kép đôi vào mũi kế tiếp. Hai mũi kép đôi vào mũi kế tiếp. Ở mũi kế tiếp mình sẽ thực hiện 2 mũi kép. Bây giờ tại đây các mũi còn lại mình sẽ thực hiện theo công thức một mũi kép, một mũi kép tăng, một mũi kép. Mình sẽ thực hiện 6 lần cho đến vị trí ở đây. Một mũi kép, một mũi kép tăng, một mũi kép. Sau khi móc xong hàng thứ tư mình sẽ thực hiện trượt mũi vào cái mũi đầu tiên ở đây. Mình sẽ thực hiện trượt mũi để kết thúc hàng thứ tư. Bây giờ mình sẽ thực hiện móc hàng thứ 5 theo công thức sau. Mình sẽ thực hiện 3 mũi đơn, 1 mũi tăng và lặp lại 6 lần công thức này. Tại đây mình sẽ lên một bính. Móc vào chân bính lúc nãy một mũi đơn, đánh dấu lại vị trí này. Mình đã móc được một mũi đơn, bây giờ mình sẽ móc thêm 2 mũi đơn vào 2 mũi kế tiếp. Mình đã móc được 3 mũi đơn. Bây giờ mũi tiếp theo mình sẽ móc một mũi tăng. Mình sẽ lặp lại công thức này thêm 5 lần nữa. 1 2 3, 3 mũi đơn và một mũi tăng. Thì tiếp theo tại vị trí này mình sẽ thực hiện móc như sau. Mình sẽ móc tiếp tục 4 mũi đơn cho 4 mũi tiếp theo. 1 2 3 4. Ở mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi tăng. 1 2. Bây giờ mình sẽ móc đối xứng cho cái mặt bên còn lại của trái dâu. Ở mũi tiếp theo mình sẽ thực hiện một mũi tăng. Móc tiếp theo 4 mũi đơn. 1 2 3 4. Bây giờ tại đây mình sẽ thực hiện theo công thức sau. 1 mũi tăng, 3 mũi đơn và lặp lại 6 lần cho đến hết hàng. 1 mũi tăng, 3 mũi đơn. 1 2 3. Sau khi móc xong hàng thứ 5, đến vị trí này mình sẽ thực hiện trượt mũi vào vị trí đã đánh dấu và kết thúc. Lên một bính và cắt len.
được phần thân của trái dâu. Mình sẽ tạo một vòng tròn ma thuật. Tại đây mình sẽ lên một bính. Bây giờ mình sẽ móc 6 mũi đơn vào vòng tròn. Trượt kim vào mũi đầu tiên để kết thúc vòng tròn. Bây giờ mình sẽ lên một bính. Móc vào chân bính vừa mới lên một mũi đơn. Tại đây mình sẽ lên 6 bính. Quay đầu móc vào bính thứ 5 một mũi đơn. Lặp lại tương tự cho 4 bính còn lại. Mỗi bính là móc vào đó một mũi đơn. Mình sẽ móc vào mũi kế tiếp ở vòng tròn ma thuật. Mũi kế tiếp ở đây, móc vào đó một mũi đơn. Tại đây mình sẽ lặp lại các bước tương tự thêm 5 lần nữa. Lên 6 bính. Quay đầu móc vào bính thứ 5 một mũi đơn. Tiếp tục móc thêm 4 mũi đơn nữa. Móc một mũi đơn vào mũi tiếp theo ở phía dưới vòng tròn ma thuật. Một mũi đơn. Bây giờ mình sẽ lặp lại thêm 4 lần nữa. Khi móc xong mũi cuối cùng ở đây, mình sẽ thực hiện trượt mũi vào cái mũi đơn đầu tiên. Trượt mũi vào vị trí này để kết thúc. Tại đây mình sẽ lên một bính và cắt len. Mình sẽ may phần cuốn vào vị trí kết thúc của trái dâu là ở đây.
Mình sẽ chia cái phần màu cam ở bên trong làm 7 phần. Đâm kim từ giữa, đâm lên mặt trước. Bây giờ mình sẽ may vào cái đường giữa của một cụm 2. Cái cụm mình đã thực hiện tăng mũi thì mình sẽ may vào giữa cái cụm đó. Đâm kim ngược lại phần giữa, đâm lên phía mặt phải. Tiếp tục mình sẽ bỏ qua một mũi tăng ở đây. Ở đây có một mũi tăng, mình sẽ bỏ qua. Mình sẽ đi tiếp tới một mũi tăng kế tiếp, đâm kim vào giữa. Đâm kim ngược vào phần giữa của lát cam. Tiếp tục mình cũng sẽ bỏ qua cái mũi tăng ở đây, đâm kim vào giữa của mũi tăng kế tiếp. Ở phần giữa thì mình sẽ sử dụng màu trắng cho hàng 1. Bắt đầu từ hàng 2 cho đến hàng 4 thì mình sẽ đổi qua màu xanh. Và cái hàng 5 thì mình sẽ sử dụng màu nâu. Dùng sợi len màu đen để may phần hạt kiwi. Mình sẽ may ở vị trí hàng 1 và hàng 2.